Bạn có tin rằng trên thế giới này tồn tại một nơi mà chỉ cần bước vài chục mét, bạn có thể đi từ làn nước nóng bốc khói ra một dòng suối lạnh sủi bọt như soda? Nghe giống một khu nghỉ dưỡng nhân tạo. Nhưng không, đây là hiện tượng có thật. Và điều kỳ lạ hơn nữa, nơi ấy không nằm ở Iceland, không ở Nhật Bản, mà lại xuất hiện ở một vùng ven biển nhỏ của Đài Loan, Nghi Lan. Từ vệ tinh nhìn xuống, khu vực này giống như một vết nứt địa nhiệt kỳ lạ nằm giữa núi và biển. Một nơi mà thiên nhiên dường như đã cố tình tạo ra hai thái cực đối lập, nóng và lạnh, cùng tồn tại cạnh nhau. Và hôm nay, hãy cùng Hoduvi Discovery khám phá một trong những trải nghiệm kỳ lạ nhất toàn xứ Đài: suối nóng và suối lạnh Suao. Từ trên quỹ đảo, Nghi Lan hiện ra như một chiếc bát xanh khổng lồ. Ba mặt được bao bọc bởi núi, một mặt hướng ra Thái Bình Dương. Chính cấu trúc đặc biệt ấy đã biến nơi đây thành một cỗ máy tạo nước tự nhiên. Những đám mây ẩm từ đại dương bị chặn lại bởi các dãy núi cao. Chúng ngưng tụ đổ mưa. Rồi hàng trăm dòng suối bắt đầu hình thành. Nước len qua rừng già, xẻ đá, tạo nên vô số thác nước và mạch nước ngầm bên dưới lòng đất. Nhưng điều khiến Nghi Lan khác biệt không chỉ là lượng nước, mà là các nước xuất hiện ở đây. Bởi sâu bên dưới lớp vỏ địa chất ấy, thiên nhiên đang âm thầm tạo ra hai thế giới hoàn toàn trái ngược. Một bên nóng rực, một bên lạnh buốt, và cả hai lại cùng tồn tại tại Suao. Thông thường, khi nhắc đến suối khoáng thiên nhiên, người ta nghĩ ngay đến suối nước nóng. Nhưng Suao thì ngược lại. Nơi đây nổi tiếng bởi một thứ hiếm hơn rất nhiều: suối khoáng lạnh tự nhiên. Nhiệt độ của nước chỉ khoảng 22 độ C quanh năm. Không cần máy làm lạnh, không cần mùa đông, nước vẫn lạnh tự nhiên suốt cả năm. Nhưng điều kỳ lạ nhất lại nằm ở cảm giác khi bạn bước xuống dòng suối ấy. Nước không chỉ lạnh, mà còn sủi bọt nhẹ quanh da, giống như đang ngâm mình trong một hồ soda khổng lồ. Nguyên nhân đến từ lượng khí CO2 tự nhiên hòa tan trong nước, một hiện tượng địa chất cực kỳ hiếm. Trên thế giới, chỉ có vài nơi như Ý hay Hy Lạp xuất hiện loại suối tương tự. Nhưng Suao đặc biệt hơn vì quy mô lớn hơn, ổn định hơn, và nằm ngay giữa một vùng du lịch nổi tiếng của Đài Loan. Người dân địa phương tin rằng suối lạnh Suao giúp cải thiện tuần hoàn máu, giảm mệt mỏi, làm đẹp chứ. Còn với du khách, đó là một cảm giác rất khó diễn tả. Lạnh nhưng không buốt, êm nhưng khiến cả cơ thể tỉnh táo ngay lập tức. Nhưng rồi, khi vừa quen với cảm giác mát lạnh ấy, bạn sẽ phát hiện thêm một điều khó tin khác. Ngay gần đó lại tồn tại suối nước nóng tự nhiên, hoàn toàn đối lập. Nguồn nước nóng ở Suao xuất phát từ hoạt động địa nhiệt sâu bên dưới lòng đất. Nhiệt độ thường dao động từ 40 đến 50 độ C. Mặt nước bốc hơi nhẹ giữa không khí, tạo nên khung cảnh rất đặc trưng của những vùng suối khoáng nổi tiếng châu Á. Và chỉ có tại khu nghỉ dưỡng 5 sao này ở Nghi Lan là bạn có thể trải nghiệm cảm giác cực kỳ đặc biệt, tắm suối nóng và suối lạnh ngay tại một địa điểm. Nếu suối lạnh khiến cơ thể tỉnh táo, thì suối nóng lại khiến mọi cơ bắp dần thả lỏng. Người ta ngâm mình trong làn nước ấm để xua tan mệt mỏi sau những ngày dài. Khoáng chất trong nước được tin rằng có lợi cho da và xương khớp. Và điều thú vị nhất là, ở Suao, hai trải nghiệm hoàn toàn trái ngược ấy lại nằm gần nhau đến khó tin. Có lẽ đó mới là điều khiến Suao trở nên đặc biệt trên bản đồ thế giới.
Không phải vì nơi đây có suối nóng, không phải vì nơi đây có suối lạnh, mà vì rất hiếm nơi nào cả hai lại cùng xuất hiện trong cùng một khu vực. Một bên là hơi nước nóng bốc lên giữa không khí, một bên là dòng nước lạnh sủi bọt như soda. Hai thái cực tưởng như không thể tồn tại cạnh nhau lại cùng xuất hiện giữa vùng đất ven biển nhỏ bé này. Và từ vệ tinh nhìn xuống Su Ao giống như nơi thiên nhiên đang thử nghiệm một điều gì đó rất kỳ lạ. Một vùng giao thoa giữa nhiệt và lạnh, giữa địa nhiệt và mạch nước ngầm, giữa thư giãn và tỉnh táo. Rất nhiều du khách khi đến Nghi Lan ban đầu chỉ nghĩ đây là một điểm nghỉ dưỡng bình thường. Nhưng rồi họ bắt đầu thử điều mà hiếm nơi nào trên thế giới có được: ngâm mình trong suối nóng, sau đó bước sang suối lạnh. Sự thay đổi nhiệt độ đột ngột khiến cả cơ thể như bừng tỉnh. Một cảm giác vừa thư giãn, vừa kích thích, vừa êm dịu, vừa đầy năng lượng. Có người mô tả trải nghiệm ấy giống như cả cơ thể đang được reset lại từ đâu. Và có lẽ vì thế Su Ao không chỉ là điểm du lịch, mà còn là nơi khiến người ta nhớ rất lâu sau khi rời đi. Từ trên cao nhìn xuống, Su Ao chỉ là một thị trấn nhỏ nằm giữa núi và biển. Không quá ồn ào, không quá nổi tiếng như Đài Bắc. Nhưng sâu bên dưới vùng đất ấy, thiên nhiên lại đang cất giấu một điều cực kỳ đặc biệt. Nơi nước nóng và nước lạnh cùng tồn tại. Nơi con người có thể cảm nhận hai thái cực đối lập chỉ trong một hành trình ngắn. Có lẽ đó cũng là lý do khiến Nghi Lan luôn mang một cảm giác rất khác. Một nơi mà thiên nhiên không chỉ đẹp mà còn khiến người ta tò mò. Và biết đâu, ở đâu đó dưới những dãy núi xanh kia, vẫn còn những bí mật khác đang chờ được nhìn thấy từ không gian. Đây là Hodovi Discovery. Nếu yêu thích những hành trình khám phá thế giới từ góc nhìn vệ tinh, đừng quên đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành trong những chuyến bay tiếp theo nhé.